Mời quý vị các bạn cùng đến với sới vật dân tộc Kinh Dương Vương Thuận Thành Bắc Ninh 2025 để theo dõi trận thi đấu vật nữ màn solo cực kỳ hấp dẫn giữa hai hot girl làng vật của chúng ta hiện nay. Một số hình ảnh làm trận khá hài hước ở trận thi đấu này. Và trận thi đấu này cũng được điều khiển bởi một trọng tài cực kỳ hài hước, trọng tài số 2 FIFA Việt Nam sau trọng tài Tụng của Bắc Giang. Đó là trọng tài Nguyễn Bá Du của sới vật Kinh Dương Vương. Xin mời quý vị các bạn là Ứng Thị Thơm ra sân mang bao xanh. Đây là trận thi đấu trong khuôn khổ thi đấu vật nữ dân tộc, trong khuôn khổ thi đấu giải nhất vật nữ hội vật Kinh Dương Vương Thuận Thành Bắc Ninh 2025. Đối thủ của Ứng Thơm ở trận thi đấu này là Hòa Bonsai, Diêm Thị Hòa của Bắc Giang ra sân trong mang bao đỏ. Đây là trận thi đấu có thể nói là kỳ cùng địch thủ của hai đệ nhất làng vật nữ dân tộc hiện nay. Và bây giờ mời quý vị các bạn cùng hướng lên thảm đấu để theo dõi trận thi đấu giữa Diêm Thị Hòa bao đỏ và Ứng Thị Thơm bao xanh. Trận thi đấu theo thể thức vật dân tộc. Hai nữ đồ chúng ta thực hiện nghi thức xe đạp. Hòa Bonsai, Ứng Thơm, Kim Anh là một trong những cái tên đình đám của làng vật hội làng hiện nay. Tôi có nói là trận đối đầu giữa Diêm Thị Hòa của Bắc Giang và Ứng Thị Thơm của thể thao là trận thi đấu đỉnh cao, trận so tài giữa hai đệ nhất làng vật dân tộc hiện nay. Như vậy thì trận đấu đã bắt đầu. Điều khiển trận đấu này là trọng tài Nguyễn Bá Du, trọng tài có cách điều khiển trận đấu cực kỳ lạ và độc đáo nhất Việt Nam hiện nay. Vừa ghi chép, vừa thổi còi, vừa làm trọng tài loa. Ngay lập tức thì những pha solo rất mãn nhãn. Đây là trận đối đầu giữa hai trường phái. Chúng ta biết là Diêm Thị Hòa, Hòa Bonsai của Bắc Giang luôn có lối thi đấu táo bạo, rực lửa và lôi cuốn. Luôn luôn là những trận cầu thi đấu mãn nhãn. Còn Ứng Thị Thơm thì quý vị các bạn cũng không lạ gì, một gương mặt khá xuất sắc trên các mặt sân sới và hội làng. Một pha khống chế chân của trọng tài. Như vậy là Ứng Thơm đã thực hiện một pha bốc một với trọng tài Du, đang lắng ngoắng lạc vực bên dưới rồi. Như vậy là thoát miếng rồi. Một màn solo rất hài hước. Kinh nghiệm đẳng cấp thi đấu thì cả hai nữ đồ chúng ta đều thi đấu rất nhiều trên các mặt sân sới vật hội làng. Và cả Diêm Thị Hòa và Ứng Thị Thơm của chúng ta đều giành được những thành tích rất cao tại giải vô địch vật nữ quốc gia. Diêm Thị Hòa cũng đã từng giành huy chương tại các giải đấu vật nữ quốc gia của chúng ta. Ứng Thơm cũng vậy. Ứng Thơm là ứng cử viên khá nặng ký ở hạng 62 kg. Và Ứng Thơm chỉ chịu khuất phục trước nữ quái của làng vật Việt Nam hiện nay là Nguyễn Thị Mỹ Hạnh của Thừa Thiên Huế ở hạng 62 kg. Mỹ Hạnh đã nhiều năm liền vô địch quốc gia và vô địch SEA Games. Một pha bốc một của Ứng Thị Thơm. Xét mặt kinh nghiệm thi đấu thì
Cả hai nữ đô chúng ta đều có kinh nghiệm thi đấu rất tốt. Xét mặt thể hình thì Ứng Nhị Thơm của thể thao có thể nói là có thể hình tốt hơn so với Diêm Thị Hòa. Kinh nghiệm thi đấu của Ứng Nhị Thơm cũng có phần phong phú hơn. Lại là một bàn solo. Trận đấu tiếp tục. Liên tục là những bàn solo rất nhanh, những bàn miếng. Diêm Thị Hòa luôn là như vậy, thi đấu rực lửa. Còn Ứng Thơm là một nữ đô thi đấu cẩn trọng, chờ thời cơ, thi đấu khôn ngoan và lì lợm. Ứng Thơm luôn rình dập những cơ hội đến với mình và ra đòn kết liễu đối phương. Một lối thi đấu khá nhu mì nhưng khôn ngoan, cộng với nền tảng thể lực. Vừa rồi là một pha bốc nổi đối phương lên khỏi mặt thảm, nhưng không công nhận là chiến thắng bởi luật thi đấu của lễ hội lăng. Đền Kinh Dương Vương là chỉ tính khi đánh đối phương ngã lấm lưng trắng bụng và phải khống chế được khoảng thời gian nhất định, không công nhận những đòn đánh bốc nổi đối phương lên khỏi mặt thảm. Nếu như theo luật vật của Liên đoàn vật Việt Nam sửa đổi ban hành mới nhất vào năm 2021 thì khi đánh hai chân của đối phương nổi lên khỏi mặt thảm thì đô đó sẽ giành được thắng lợi. Còn ở Kinh Dương Vương năm nay thì ban tổ chức đã áp dụng luật vật đi chết, một miếng quấn quật khá hay của Hòa Bonsai. Lễ hội Kinh Dương Vương áp dụng lối thi đấu vật cổ xưa, vật đi chết. Chỉ có thắng thua khi đánh đối phương lấm lưng trắng bụng và phải khống chế đối phương trong vòng khoảng 5 giây mới được công nhận là giành thắng lợi. Còn tất cả các đòn đánh khác đều không công nhận. Với quy định của lễ hội Kinh Dương Vương thì chúng ta có thể mãn nhãn xem được các miếng đánh khi các đô thi đấu, bởi không bị thua nên là các đô có thể cống hiến rất nhiều các mảng miếng thi đấu. Giống như vật tự do, khi các đô có thể thất thế mất điểm nhưng vẫn còn cơ hội để lấy lại gỡ điểm cho mình. Còn trong thi đấu vật tự do, nếu như theo đúng luật thi đấu của vật dân tộc do liên đoàn quy định, thì lỡ miếng hoặc là sơ sẩy thì không có cơ hội để lấy lại. Một đòn đánh khá hay của Diêm Thị Hòa. Hòa Bonsai đang làm gì đây? Bonsai đang thực hiện một pha khống chế chân của Ứng Nhị Thơm. Trọng tài Du đang nghiêng ngó, không biết là trọng tài Du đang ngắm cái gì đây. Lưng ở phía bên này cơ mà. Chưa thể đánh được lấm lưng rồi nhưng chưa khống chế đối phương. Như vậy là lần này có lẽ trọng tài Du đã cắt còi hơi vội. Đánh đối phương lấm lưng trắng bụng nhưng phải khống chế đối phương. Nhưng ở trận đấu này có lẽ là trọng tài Du ngó nhiều quá mỏi nên đã cắt còi hơi nhanh. Khi Ứng Nhị Thơm lấm lưng thì trọng tài liền cắt còi luôn. Như vậy là xin chúc mừng nữ đô xinh đẹp Diêm Thị Hòa, Hòa Bonsai. Cảm ơn quý vị các bạn đã chú ý theo dõi video của